Trời này gió. Cái tiết này là cái trận tiết thứ hai rồi các bạn. Giờ này không có ai đi ra đường hết. Mà tiệm đồ cũng vẫn mở. Chứ không có đóng cửa. Cái xứ lạnh này các bạn thấy kinh khủng. Thời tiết này bây giờ là 0 độ F, là khoảng âm 16 độ C. Gió mà cái tiết nó rơi các bạn thấy không? Nó như là khói, nó bay. Các bạn thấy giống như nước đá bào không phải nè? Lạnh, đóng lên nóc nhà, đóng lên cửa mình mở ra không có được luôn các bạn. Đó. Bây giờ phải lấy đồ hốt đẩy ra. Cái này là khu nhà bé Sao nhà mình. Đó. Kinh khủng. Nay giờ này ổng rơi làm, giờ này là sáng 8 giờ đó các bạn, mà ổng rơi đến giờ ổng nói ổng rơi đến tới chiều luôn á, là nó còn lên dữ nữa. Nó vừa rơi mà vừa gió nữa, bạn thấy cái gió nó ù, kinh khủng. Mịt mù luôn đó các bạn. Có bầu trời toàn là nước không hả các bạn. Bạn thấy con mèo nhà mình không? Mỗi ngày mỗi buổi sáng nó ngồi trước cửa sổ, nó nhìn ra cửa sổ, mà hôm nay tiết nó phủ trắng đầy hết, cửa sổ mình mở cũng không được nữa, nên nó ngồi cái mặt nó buồn hiu à. Toàn là nhìn tiết không à các bạn. Tiết ổng rơi từ hồi tối tới bây giờ là cũng tính ra là cũng cả ngày rồi các bạn, mà cũng vẫn còn rơi. Các bạn nhìn thấy ngoài cửa sổ không? Cái nhiệt độ của cái cây đo nhiệt độ. Nó là 32 độ là được, là F là 0 độ, mà cái mức đỏ nó nằm là ở dưới có âm 16 độ, âm 10, coi như là nó là 16 độ C á các bạn. 16 độ F. 16 độ F là khoảng âm 10 mấy độ C. Các bạn thấy cái đo nhiệt độ. Ngoài này là cái khu ngoài Sao nhà mình, nó lấp đầy hết tiết luôn. Con mèo nó buồn, nó ngồi cái mặt nó buồn hiu à.
bạn thấy cái nhà cái bà hàng xóm bà đèn của bà lội tiếc lắp giờ nó hốt cái cuốn nó cũng đầy nữa. gió là kinh khủng luôn. Sau một ngày một đêm mà các bạn, tuyết nó rơi để lại một đống như cái núi rồi các bạn. Đường xá thì nó đầy hết luôn, những chiếc xe nó lắp hết luôn các bạn thấy không? Thấy trong nhà mình rừng kìa nè, nó đóng đá cứng ngắc này các bạn, không có hốt nổi nhiều quá, để đại nó vài bữa nó tan bớt rồi nó cứng. Các bạn thấy nó thành những cái cục đá không? Nó còn tiên đón ha, 2 ngày nữa nó rơi tiếp nữa các bạn. Giờ mình kết thúc video tại đây nha các bạn. Chúc các bạn xem video vui vẻ. Nếu các bạn thấy video mình hay thích thì các bạn nhớ like, subscribe và chia sẻ cho mọi người cùng xem ha. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Bye bye.